Bà ơi, bà về rồi ạ? Vâng. Thế ạ? Cháu đây à? Vâng. Cháu đeo cái gì nặng thế? Cháu đeo cá bà ạ. Đeo cá Vâng. nặng thôi. Vâng, hôm nay cháu đi đánh cá, cái chỗ này nhiều cá lắm bà. Và hụ. À không đây, để cháu cho ra đây bà. Ừ. Để cho ra đây. Đây cho đi bẫy. Chỗ này nhiều cá lắm bà. Vâng. Có nhiều thật. Vâng. Còn cá to nữa bà. Alo. Vâng. Nó vẫn sống bà, chắc là thịt thả nữa. Vâng. Cá to nha. Vâng. Con nào cũng to. Con nào cũng to bà. Đẹp thật. Còn nó còn sống bà. Chắc là mình để một con để ăn thôi, còn đâu mình sẽ thả xuống ao bà. Vâng. Vâng. Thôi mình để con này nhé. Ừ. Bà, cái này mấy con này chắc là thả xuống ao thôi bà. Vâng. Vâng. Thôi bà cứ đấy đi, bà cứ đi thả đi. Bà cứ vào trong bàn uống nước cho bà. Bà ơi, bà ở trong nhà đi. Vâng. Con này to. Cái chỗ cháu đang đánh đây nhiều cá to lắm bà. Vâng. Con cá to này. Này to mà nhỉ? To hết. Còn không nữa mà. Con này to này nhỉ? To. Hết rồi hả? Hết rồi. Tìm về nhà đi bà. Uống nước đi. Bà về lâu chưa bà? Lâu rồi. Từ một lúc. À, sáng nay cháu cũng đi sớm lên nên là cháu cũng biết. Bà về thì bà nhắn cháu để cháu ra đón bà chứ bà sắp về như này Là có về sợ cũng bị được. trơn đi. Bà uống đi. Nhiều việc quá mà có về. Cháu nay cho đi đánh bẫy bà. Vâng. Mà bây giờ vẫn còn sớm với bà. Cháu cũng đang đánh bẫy nên là chắc cháu phải đi thu một mẻ nữa bà. Vâng. Vâng. Cháu đi đặt bới có sao không? Cháu đặt ngay ở dưới con suối nhỏ dưới chân núi thôi bà. Vâng. Thì cháu đi đi. À vâng. Đi tối. Vâng. Bây giờ vẫn còn sớm thì chắc là cháu tranh thủ cháu đi một chuyến nữa bà. Vâng, cháu đi đi. Vâng. Thế bà ở nhà nhé. Vâng. Thôi cháu đi cho nó sớm mà. Vâng. Vâng. Bà ở nhà nhé. Ở nhà nhá. Nhá.
Nào thế?
nhiều thế? Vâng, mua cá đi không? Vâng. Ngon rồi. Lên nóng nè. Kim Bồng ơi. Lên nóng nè. Mai bác không đi ăn bún không đâu mà, đi. Ốp cái phình. Con này cũng thế à? Vâng, cho bán đồng giá trong Đồng giá? Trăm dưới hết? Vâng. Thôi thì cô lấy con to này. Lấy con này. Lấy con to này. Khỏe lắm quá. Bẫy về đấy. Cá trông cá ngon đấy nhỉ? Vâng. Ngon đấy quá. Cô gửi cháu. Vâng. Cảm ơn cô nhé. Được, cô về nhé. Vâng. Mua cá đi cô. Cá ngon lắm cô ạ. Vâng. Tiền này, con này. Cá quay cái nào? Mà nhiều. Cho bán cho con thôi. Con cần trước đấy. Còn bé không? Lấy con này đi. Con béo. À, lấy cái này à? Cô quyết định lấy Thế con thích con nào? Con này đi. Nha. Con này bán Con này cho. đi. Ừ, thì lấy con này. Con này nhá. Em thích con này hơn. Ồ, con này thôi. Đực đấy. Vâng, vâng. Con này nhá. À, cho bạn. À, vâng. Cá đi cô ơi. Ngon lắm. Cá béo. Vâng. Cái chén, cái con ông đi chén. Trong dưới một con cô ơi. Cầm cô nhá. Con đèo nó cô tặng chứ. Mua cá đi. Con nó tiền. 150 cô ạ. Hấp chảo à. Béo lắm. Cá này Nặng lắm. em bán theo con rồi. Thế này. Đọc mạnh lên. Đấy, cái. Là đi chợ ông mua cá. Đấy, mua cá đi bạn. Bán lúc 150 bạn. Ông vừa đi đánh bẫy về đấy bạn. À, mà lấy cả hai con luôn ạ? À, vâng. À, cả cho hai túi ạ. Cá đây nha. À, nhưng mà hết rồi nhỉ? Đúng rồi.
km. Thế bằng lúc về thành phố Hồ Chí Minh là 1720 km. Đấy là thành phố Hồ Chí Minh. Hay là có mà quên không? Ăn cốc về này cũng tóc ăn tay mà ăn xeo quá từ này. Lấy ăn cốc đó rồi. Lấy như mà là tang rồi. Ơi, cháu về rồi ạ? Vâng. Ơ, bà đã nấu đồ ăn chín hết rồi ạ? Vâng. Hết rồi. Nem thơm thế. Giờ trên tay là ăn cơm. À vâng ạ. Thế cháu đi để đi cân nhủ cháu ạ. Bà ơi, mình ăn rất nhiều vào nhà. Vâng.
chứ bà. Bán đi bà. Vâng bà nhé. Này bằng nấu ăn ngon lắm bà. Có vừa miệng không? Vừa miệng bà. Vừa miệng thì ăn nhé. Vâng. Bà làm cái chó anh em đấy. À thế ạ. Ngon lắm bà. Ngon để ăn. Hàng ngày ấy bà thì cứ khen cháu là nấu ăn ngon ấy, nhưng thực ra thì bà nấu ăn cũng rất là ngon bà. Vâng. Con cá thì Ngon để bà ăn. Sợ không ngon. à, Không vừa miệng cháu thôi. ngon bà. Thực ra là bà rất là khéo tay. Con cá như vậy mà bà cũng làm trở thành được món nem cá đấy bà. Ba từng hồng lấy con cái về thôi. Con cái đi làm thì làm nên bà mới họ lấy con cái. À thế ạ. Thực ra thì bà cũng rất là khéo tay mà bà chừng con gái của bà làm xong rồi bà cũng làm được món ăn ngon như thế này. Con gái làm thế nào thì không biết. Vâng. Hôm nay ấy, cái chỗ mà cháu đi đánh bẫy cá ấy, chỗ đấy rất là nhiều cá luôn bà. Vâng. Nó chỉ là một dòng suối nhỏ thôi nhưng mà cá rất là nhiều.